Video ghi lại cảnh một chú chó Husky đang chơi với giữa dòng nước lạnh giá. Nguyên nhân có thể là lớp băng mỏng không chịu được sức nặng của chú chó nên bị sụp và chú chó bị lọt xuống nước. Những người ở gần đó ứng cứu bằng cách khoang một cái phao cho chú chó bám vào đó và từ từ kéo lên. Bằng cách này chú chó đã được đưa lên bờ an toàn. Ê, ê,